Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu thời thiền chung. Mọi người chúng ta hãy chọn một tư thế ngồi thoải mái, lưng dựng thẳng, mắt nhắm, mắt nhắm hờ. Khi ta ngồi ở tư thế thiền thoải mái, đảm bảo lưng dựng thẳng, mắt nhìn xuống và thầm lặng trong tâm, ta khởi lên lời phát nguyện đầu tiên. Kể từ giờ, trong vòng 15 phút nữa, tôi sẽ thiền quan sát các vô cơ và rải tâm từ mà không dịch chuyển. Kể từ giờ, trong vòng 15 phút nữa, tôi sẽ thiền quan sát các vô cơ và rải tâm từ mà không dịch chuyển. Kể từ giờ, trong vòng 15 phút nữa, tôi sẽ thiền quan sát các vô cơ và rải tâm từ mà không dịch chuyển. Với sự quyết tâm đó, ta hãy nhẹ nhàng, đầy tình thương, chấp nhận có những căn phận trên đỉnh đầu và cho phép nó mang đặc tính nào và biến đổi. Nó nặng bởi vì nó có trọng lượng cùng với tính cứng, tính nặng tượng trưng cho yếu tố đất và nó đang thay đổi bởi vì khi chúng ta đang già đi, toàn thân chúng ta đang thay đổi. Đây là đặc tính của sự vô thường. Ta tiếp tục đến phần trắng, mắt, mũi, môi, cằm, má, tai, đằng sau đầu và ta cho phép toàn bộ các bó cơ và gắn ở xung quanh đầu được phép nằm và luôn biến đổi. Ta tiếp tục với phần cổ, vai, cánh tay trên, khuỷu tay, cánh tay dưới, cổ tay, lòng bàn tay, các ngón tay,
các đầu ngón tay, ngực, bụng, lưng. Ta cho phép toàn bộ các bó cơ và cắn thịt ở xung quanh phần thân trên được phép nằm và luôn biến đổi. Ta tiếp tục đến phần móng, đùi, đầu gối, bắp chân, gót chân, lòng bàn chân, các ngón chân, các đầu ngón chân, và ta cho phép toàn bộ các bó cơ và gân khắp cả thân được phép nằm và luôn biến đổi. Và khi ta chú tâm đến cái thân, ta cho phép nó được như chính nó là. Ta sẽ đạt được sự bình an. Hãy quan sát sự bình an đó. Hãy tận hưởng sự bình an. Bây giờ, khi ta đã chú trọng sự bình an, hãy chia sẻ sự bình an đó cho những chúng sinh khác. Ta bắt đầu từ căn phòng của mình. Ta không ép buộc, ta không kỳ vọng, ta chỉ cho phép. Bây giờ, ta có thể nguyện và cho phép tất cả chúng sinh được tận hưởng sự bình an. Ít nhất nha, ta đang có. Thầm lặng trong tâm, ta lặp lại duy nhất một câu, mà không lặp lại điều gì khác. Nguyện cho tất cả chúng sinh trong căn phòng này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh trong tòa nhà này được bình an.
nguyện cho tất cả chúng sinh trong thành phố này hay ngôi làng này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh trong đất nước này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh trên châu lục này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh trên hành tinh này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh bao gồm cả tôi được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sinh bao gồm cả tôi được bình an.
Bây giờ vì thầy thiện chúng đã kết thúc, âm lặng trong tâm, ta hãy khởi lên lời phát nguyện cuối cùng. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn bình tĩnh. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn bình tĩnh. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn bình tĩnh. Với sự quyết tâm đó, ta hãy từ từ thay đổi tư thế ngồi của mình trong chánh niệm. Bây giờ hãy dành thêm 1 phút nữa để tận hưởng sự bình an ta có được từ thầy thiền. Bất cứ khi nào những suy nghĩ, ước muốn, sự thất vọng, những cảm giác, cái nhìn, cái nghe hay bất cứ thứ gì khác xảy đến trong tâm, ta cho phép chúng đến, ta cho phép chúng đi. So now after we calmed down our minds and clarified our mind, we can now move on to the topic of today. Và như vậy, sau khi chúng ta đã có thể an tĩnh tâm, tâm của chúng ta trở nên trong sáng hơn và sẵn sàng để đón nhận bài pháp ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận về chủ đề ngày hôm nay. So may I know the topic exactly as it goes word by word? As story said, it is oh, we have a picture that to recreate about the topic of Bali stanza Vaya Dhamma Sankara Apamadena Sampadetha. And I think that's actually not the topic for today. That one is only an encouragement for everyone to work hard. But the topic for today, if I remember correctly, is about the difficulty to become a human being. But I wanted to know the exact wording so that what people expected, that's what they will get. But I see nobody expected anything because the topic is not really specifically mentioned to anyone. So that's what I will be talking today about. I will be talking about how extremely rare it is to be born as a human being. That First of all,
It says another verse of um, another one of this topic. The part one is the difficult to be a human, and the second one is is very difficult to have a chance to study the Dharma. So we don't uh, let the chance of being a human beings get away. I don't understand. Can you explain what you just said? Uh, the topic that Tori gave us is about the difficult of being a human, but it's also very difficult to have a chance to study Dhamma. So we here we both have those two difficulties. So we have to grasp this chance the most to study the Dhamma as a human being in this life. So the topic of today is if, according to the picture Tori gave us. Can you write the topic in the chat box so that everybody is 100% clear? Mhm. But anyway, you can share anything. We are ready to discuss about this. I think that people don't expect anything when coming to this. That could be also misunderstood. Nice, very well. Yes, so we need the topic also in Vietnamese, so I'm waiting for that. Maybe you have the Vietnamese translation of the topic in the chat box. Yes, we have this in the group already. Oh, exactly, this is already there in the group, so everybody has received this. Awesome. So to be born as a human is already exceedingly difficult. To encounter and practice the true Dhamma in this very life is even more precious. Therefore, having gained the opportunity to hear the Dhamma, study the Dhamma, and practice the Dhamma, let us encourage one another to cultivate diligence and live heedfully, so that we do not squander this precious human life. The difficulty in understanding how human life is rare is there because we do not see the other lives that we had in the past. Sự gì quý giá của kiếp người. Chúng ta không thể thấy rõ được sự quý giá của kiếp người vì chúng ta không không có trí tuệ để biết về những cái kiếp quá khứ của chúng ta. If we were able to see
the timeline of our past lives, let's say into past 10 billions of eons. And here, eon is the era of a world. So we believe that not only a human is born and dies, but also the world is born and dies. But we don't believe that the world on its own has a consciousness. Okay, so avoid that misunderstanding. But if we could see a timeline of 100 billion world eons into the past, we would be able to see the statistics of a human life, or life in heaven, or life as a Brahma. And we would see, aha, so statistically, it is almost impossible to be born as a human. So the fact that I am born now as a human is an impossible thing that has happened. And it is impossible, it is statistically impossible that I will be born as a human again. Again, based on what we would see from the timeline of our past lives. Vì nếu mà chúng ta có trí tuệ để biết về quá khứ, tức là chúng ta có một cái timeline, à, một cái gọi là một thời gian biểu về thời gian, một cái lịch trình về thời gian, trong các cái quá khứ của chúng ta, những cái lúc mà chúng ta sanh làm người, những lúc mà chúng ta sanh thành súc sinh, những cái lúc mà chúng ta sanh làm chư thiên, vân vân, thì chúng ta sẽ thấy là loài người cũng sanh lên rồi diệt đi, và thậm chí cả thế giới này cũng sẽ sanh lên và diệt đi. Trái đất này là sanh lên rồi diệt đi, các kiếp trái đất sanh lên và diệt đi. Chúng ta không thấy điều đó vì chúng ta không biết được các kiếp quá khứ của chúng ta. À, nếu mà chúng ta có biết về các kiếp quá khứ, chúng ta biết chúng về mặt thời gian, chúng ta trải qua những kiếp nào, thì chúng ta sẽ thấy và chúng ta sẽ có một cái dữ liệu thống kê về loài người, và chúng ta sẽ thấy rằng là nó thực sự là một điều không thể để chúng ta có thể được tái sinh làm người. Và hiện tại chúng ta đang làm người, tức là chúng ta đã làm được một điều không thể. Tức là chúng ta đã có một điều không thể ở đây, và đồng thời có một điều không thể nữa, một điều rất rất là khó nữa, đó chính là chúng ta có thể tái sinh làm người tiếp theo trong một kiếp khác. Nó cũng là một điều cực kỳ khó. Để dựa trên những cái kiến thức, những cái trí tuệ mà chúng ta thấy được từ những kiếp quá khứ, chúng ta có thể thấy được điều đó và thấy được cái sự quý giá của việc được sinh ra làm người. It's a little bit like when you bet in a lottery. So you bet and bet and bet, and it is statistically impossible. I'd say it is more possible to win $10 billion in lottery than to be born as a human. And it is so awesome because, I mean, this metaphor is so well aligned with this idea, because so many people win in a lottery and then they squander the money, or they lose them, or they lose the ticket, or somebody steals it away, and so on. And that's exactly what people do with their human lives. You know, like people, they do not realize how powerful is a human life. They don't realize the potential that they have if they can use their human life properly. Just like the people who win in a lottery $10 billion, and they don't realize how can they make use of those $10 billion. For example, to make $100 billion. That would be a pretty good use of the $10 billion. Okay. Similarly, in a human life, a good use of a human life is to make use of it so that you get born as a human or something better, such as a deity or a Brahma, for the next
billion lives. That would be a good use of a human life. Ừm, chúng ta có thể lấy ví dụ giống như là việc mà chúng ta đi chơi xổ số vậy. Thì dường như là rất rất là khó để chúng ta có thể trúng được xổ số tầm 10 tỷ đô la. À, nhưng mà chúng ta có thể ví rằng là cái xác suất mà chúng ta có thể trúng được xổ số khoảng tầm 10 tỷ đô la đó tương tương tự như gần giống như việc là chúng ta có thể sinh ra được làm người vậy. Và cũng cái ví dụ này cũng khá là tương đồng, vì chúng ta thấy là có rất là nhiều trường hợp ngoài kia, có những trường hợp thực sự có những trường hợp mà họ có thể trúng được 10 tỷ đô la, nhưng mà họ họ không biết cách để sử dụng 10 tỷ đô la đó một cách xứng đáng như nào, một cách như thế nào là có ích, rồi cuối cùng thì họ lại làm mất chúng, hoặc là họ lại không được lợi nhuận từ chúng, họ không được sự hạnh phúc từ chúng, họ không dùng chúng vào những mục đích hữu ích, và cuối cùng thì họ sẽ tiêu hết chúng, và cuối cùng thì họ không được vui vẻ và hạnh phúc từ chúng. Thì cũng tương tự như vậy, thì khi mà chúng ta có một cơ hội rất là hiếm hoi được làm người rồi, nhưng chúng ta lại lãng phí chúng ta lại không biết cách sử dụng chúng làm sao, sử dụng cái cơ hội này làm sao là có thể có lợi ích nhất, làm sao là có thể có ờ, cuộc sống tốt đẹp nhất, mà chúng ta lại thờ ơ, chúng ta lại khiến cho chúng trở nên một cách vô ích, trở nên dần dần tiêu hoại một cách vô ích, và kết thúc với kiếp người mà cũng không được lợi lạc. Thì như vậy thì cũng tương tự như vậy, thì tương tự với một người trúng xổ số 10 tỷ đô la mà không biết cách để sử dụng chúng, thì cũng tương tự như vậy là người chúng ta đang có một cơ hội rất rất là hiếm hoi được làm người, nhưng chúng ta không biết cách để sử dụng chúng làm sao để lợi lạc nhất. Ừm, Yes, that's right. I've heard a very interesting interpretation of the way how human life is rare, where the teacher from an interesting company said, "We're so lucky because we're the winners. All right, we're all the winners. Already before we started to develop in the belly of our mom, we were we were competing with other billions of sperm cells, and we were the winners. What was the chance that we would win, out of billions of sperm cells? And here we are, the winners. And this is 100% evidence. We are all the winners. Yeah. Nobody can ever say that it's not true. We are incredibly, incredibly lucky. Even if people, and there are some people who don't believe in past lives, even if you don't believe in a past life, still you will have to agree that this is incredible. How lucky we are because we won the race with billions of competitors. And of course, this is a funny metaphor because the person is not hidden inside the sperm cell, as was the historical belief. Of course, what we are is the combination of the sperm cell and the cell from the ovum or the ovum itself. But the point here is that we are definitely lucky. Throughout the time of our life, we are lucky and lucky and lucky. All right. The fact that we were born in the way that we are, that means we can hear, we can see, we have arms, we have legs, that is itself lucky. Okay? The fact that our mom didn't go for abortion, which in Vietnam is sometimes 50% of all pregnancies, that is still pretty lucky.
You're lucky that you didn't finish being killed by abortion, especially for you who are Vietnamese. We are still lucky that after we were born, we were not discarded into an orphanage, or as in Myanmar, many kids end up on the street because their parents are so poor that they cannot take care of them. So they just take the kid, keep it on the street somewhere on the road, and disappear. The parents disappear. The kid doesn't disappear. The kid is still there. So, and we are still lucky that we did not get born with mental health uh, challenges, such as being unable to speak or being unable to understand, being unable to move, and so on. So we are all incredibly lucky. Incredibly, incredibly lucky from any perspective you take that. Từ một góc nhìn khác thì chúng ta thấy rằng là chúng ta thực sự rất là may mắn, và thực sự chúng ta là một người chiến thắng, một người chiến thắng trong tất cả một góc nhìn. Như chúng ta biết về mặt khoa học, chúng ta sẽ khi mà, khi mà chúng ta có được hình thành ở trong tử cung của mẹ thì bản thân chúng ta đã chiến thắng với tận hàng tỷ con tinh trùng, để làm sao để để tinh trùng cả từ cái cơ thể của chúng ta kết hợp với trứng của người mẹ để có thể sinh ra được chúng ta như bây giờ. Thì bản thân khi mà chúng ta đã trong bụng mẹ thì bản thân chúng ta đã là một người chiến thắng rồi. Là một người mà chúng ta đã chiến thắng một cuộc đua gồm thậm chí tận hàng tỷ con tinh trùng. Thì phải nói là chúng ta thấy là tất cả mọi người, tất cả ai, tất cả những ai là con người thì chúng ta đều đã chiến thắng ngay từ lúc mà chúng ta nằm trong bụng mẹ rồi. Nó là 100% là những người chiến thắng. Và đồng thời thì như vậy thì chúng ta thấy là chúng ta cực kỳ may mắn, chúng ta cực kỳ may mắn để có thể có được sự chiến thắng đó. À, và đồng thời thì cách nhìn chúng ta như thế nào nữa thì sự kết hợp giữa con tinh trùng mạnh nhất lúc đó thì chính là con tinh trùng mạnh nhất lúc đó thì mới có thể đến được tử cung của người mẹ, và từ đó mới được có cơ hội để có thể kết ra giao với trứng của người mẹ. Nên là ngay từ lúc đầu thì dù chúng ta nghĩ như nào nữa, dù chúng ta có tuyệt vọng như nào nữa, thì chúng ta nhìn lại chúng ta cũng thấy rằng là ngay từ lúc mà chúng ta ở trong bụng mẹ thôi, chúng ta đã chiến thắng một cuộc đua đầu tiên rồi. Và đồng thời thì khi mà chúng ta sinh ra như chúng ta hiện tại, như những người trong Zoom hiện tại, thì chúng ta thấy rằng chúng ta cũng rất rất là may mắn khi mà chúng ta có đầy đủ các bộ phận trên cơ thể. Chúng ta có mắt để nhìn, chúng ta có tai để nghe, chúng ta có miệng để nói, chúng ta có đầy đủ tay chân để chúng ta có thể làm việc. Thì đó là một điều cực kỳ may mắn. Cha mẹ chúng ta đã không bỏ chúng ta không phá thai. Nếu mà đã phá thai thì chúng ta đã không có mặt đây rồi. À, Thậm chí thì đã có số liệu thống kê cho rằng là ở Việt Nam thì con số con số phá thai cho đến bây giờ khoảng tầm 50%, tức là 1/2 luôn. Tức là con số quá lớn. Thì điều đó là cực kỳ may mắn khi mà chúng ta đã không vẫn đã có cơ hội để có thể xuất hiện mà không bị cha mẹ của chúng ta quyết định bỏ thai. Hay là chúng ta đã quá may mắn khi mà chúng ta được sinh lên trong một gia đình đầy đủ, vì có những đứa trẻ sinh ra đã phải ở trong trại mồ côi, những đứa trẻ sinh ra đã phải nằm ở bên đường, nằm bên vệ đường, bị cha mẹ từ bỏ. Vì có rất là nhiều trường hợp ở bên Myanmar thì các con đã không vì ba mẹ quá nghèo và không thể nào mà trang trải được để nuôi dạy con, nên là ba mẹ ở bên Myanmar đã quyết định là để con ở bên dạy đường, và cuối cùng thì ba mẹ biến mất và để đứa con ở đó. Thì vì vậy mà nhìn thấy, xét trên các khía cạnh đó, chúng ta thấy là chúng ta cực kỳ may mắn. Hoặc là bản thân chúng ta sinh ra đều không bị vướng một cái tật nguyền nào, chúng ta không bị chúng ta không không bị không không vướng phải là không có khả năng nói được, là chúng ta không có khả năng là không thể đứng được,
không thể đi được, hay là chúng ta không có khả năng nhìn được, thì tất cả những cái khiếm thị đó, những cái khiếm khuyết đó là chúng ta không mắc phải, thì như vậy đã là rất là may mắn rồi. Nên là nhìn được bất kỳ một khía cạnh nào chúng ta đều thấy là chúng ta cực kỳ may mắn, để chúng ta có thể xuất hiện ở đây trong lúc này, thì là một điều cực kỳ rất may mắn. I want to clarify that uh, the the analogy with sperm was a metaphorical joke. You should not think that the uh, human is like reappears in the new life as part of the sperm. Not at all. Okay, we believe that the start of the human life is really only at a point when the ovum and the sperm, after they connect, they start to multiply, and they start to multiply. These are very, very small cells, extremely small cells. You would need to use a very good microscope to really see these cells. And then only when this multiplication of the cells comes to a visible conglomeration, to a visible amount, that means as visible as very, very small amount. In our scriptures, it's given as a drop of sesame seed that still holds on a tip of a hair of a cow. Okay, so very, very tiny, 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 little drop. And so only when the cells multiply to that amount, which with my hand I show like this, but no, it's much smaller than that. So very, very tiny little drop. Only at that point, the consciousness from a previous life where death occurred can be born, can reappear within this very, very small amount of cells. Okay, so we do not, when we get born, when we reappear as a human, we do not reappear inside a sperm cell, not at all. Sperm cells have no human or any other life according to Buddhism. Be very careful about that. Instead, it's only when the cells of the zygote get to the size of the smallest visible drop. Thực ra có một điểm nốt ở đây, tức là à, theo như là khoa học hiện đại thì ừm, thường thì những cái gì mà chúng ta thường đọc ở trên báo chí rồi khoa học hiện đại thì chúng ta thấy rằng là một chúng sinh, à, một bào thai, một con người mới được sinh ra bởi tinh trùng từ bố và trứng của mẹ. Tuy nhiên thì về mặt à, Phật giáo thì chúng ta có một yếu tố nữa, để có thể hình thành được một thai nhi ở trong bụng mẹ. Đó là khi mà chúng ta thấy là khi mà tinh trùng bố và noãn hoặc là trứng của người mẹ gặp nhau rồi chúng sẽ nhân lên phân chia rất là nhiều. Xong rồi sau đó thì tạo thành một hợp tử. Thì cái hợp tử này nó có một kích thước rất là nhỏ và có khả năng nhìn thấy được, nhưng mà nó rất là nhỏ. Ờ, thì sau đó mới đến bước là hình thành phôi. Thì khi mà trong cái bước mà hình thành hợp tử đó ấy, thì lúc đó mà có một chúng sinh đã kết thúc ở kiếp trước rồi và đang đi tìm một kiếp sống mới, và gặp đúng cái thời điểm đó, thì chúng sinh đó sẽ đi vào hợp tử, và chúng sinh đó từ đó sẽ phát triển và trở thành một chúng sinh mới, tạo thành một kiếp mới của cái chúng sinh đó. Nên là bản thân theo Phật giáo thì trong trong tinh trùng và trong trứng của người mẹ, trong tinh trùng người nam và trong trứng của mẹ không hề có một cái gọi là chúng sinh nào cả, không hề có một cái gọi là cái gì đó quyết định hình thành con người cả, mà chính là bản chất là khi mà
có mà còn thêm một yếu tố nữa, đó chính là còn một cái chúng sinh vừa kết thúc kiếp sống mới và đang đi tìm kiếp sống cũ, thì gặp cái hợp tử của tinh trùng và trứng đó, thì lúc đó thì mới hình thành được một kiếp sống mới, và mới hình thành được phôi thai, và dần dần thành hình thai nhi, và từ đó thì mới hình thành được con người mới. Okay, so that stage of the zygote is called kalala in Pali language, and in Burmese they translate it as yeji, which means clear water. It literally means clear water, and that's because the drop is very, very small, and it is imagined in the Burmese understanding as a transparent uh, drop of a liquid. Ừm, thì cái hợp tử đó thì trong tiếng Pali nó chính là Galala, và trong tiếng Miến thì nó chính là Jeri. Jeji thì nó có nghĩa là giọt nước trong, tức là tại vì cái hợp tử đó nó rất là nhỏ, nó có dạng giống, nó giống như một cái giọt nước nó rất là nhỏ, nhỏ giọt xuống, và nó rất là nhỏ như vậy, thì ờ, người Miến họ mới hình dung và họ mới nghĩ rằng là nó là một cái giọt nước rất là trong suốt và rất là nhỏ, thì họ gọi nó là Jerry. According to the Buddha, the life of a human or a god or Brahma is especially hard to get when someone falls into the worlds of suffering. And we recognize 4 worlds of suffering, namely hell, the world of animals, the world of ghosts, and then the world of ghosts at the edge of the world. Okay? The so-called Vedasuras. So these 4 worlds, commonly also summarized by the Buddha as the world of hell, animals, and ghosts, these 3 or 4 worlds, they are more like a trap. If you fall into them, it's very hard to get out. Why? Because as soon as you get born as one of these hell beings, animals, or ghosts, you are compelled. You feel like you must to break the 5 precepts. You feel like you must kill, steal, commit adultery, tell lies, drink alcohol. And I've never heard of these living beings taking drugs, although sometimes we can see in YouTube videos or elsewhere animals taking drugs, but not necessarily because they want to. And so the point here is that when living beings get born in the lower realm, they get stuck there for a long time. And the Buddha gives us an illustration that substitutes the lack of statistical science in the Buddha's time. So we can, of course, then take this illustration and recount it. We can reinterpret it mathematically today. I didn't try it before, but I can totally try that for you later. We have today AI, so that should not be so difficult. So the Buddha's illustration is that imagine a tortoise, and that's what's supposed to be on the picture, and it seems to be so. So imagine a tortoise. Tortoise is like a turtle, but we call it tortoise if it lives in the ocean. So imagine a tortoise that lives in the ocean, and this tortoise is blind on one eye.
So it still has an eye, but it's blind on the other. And now this tortoise lives at the bottom of the ocean and comes up to the surface once every 100 years. I don't see Dylan Tao anymore, so I hope she didn't run away. I'm still hearing. You can continue. Sure. It's ready to be translated. Như chúng ta biết thì chúng ta có 4 cõi khổ. Đó là địa ngục, ngạ quỷ, súc sinh và Atula. Thì trong đó thì địa ngục cũng không có cõi riêng. Thì khi mà chúng ta rơi vào cái cõi này thì dường như là có một điều là chắc chắn rằng là chúng ta chắc chắn là chúng ta đã phá năm giới, chúng ta đã sát sanh, chúng ta đã trộm cắp, chúng ta đã tà dâm, chúng ta đã nói dối, chúng ta đã uống rượu bia với các chất say, thì chắc chắn là chúng ta đã phá năm giới, thì chúng ta sẽ phải đi xuống những cái cõi thấp như vậy. Và khi mà đi xuống các cõi cấp như vậy thì cuộc sống của dưới cõi thấp như vậy thì nó rất là đau khổ. Rất là đau khổ. Nhưng mà dường như là mọi người, dường như tất cả chúng sinh đó, cõi sống ở trong đó thì họ sẽ ờ, họ sẽ phải chịu rất là nhiều đau khổ, và dường như là họ sẽ phải họ sẽ kéo dài cuộc sống của mình ở đấy rất là lâu. Cái thời gian của họ trong cái kiếp đó rất là lâu. Ừm, thì Đức Phật có chúng ta đã từng nghe đến một cái ví dụ của con rùa mù. Thì giống như con người thì ờ, thì cái việc mà con rùa có việc là có thể đi lên được các cõi trên, có thể nguy cơ là làm có thể có cơ hội làm người, thì nó giống như là việc một con rùa mù nó có thể đưa đầu vào một trong cái lỗ nhỏ ở trên một khúc gỗ ở trên giữa cái dòng sông. Thì ờ, chúng ta có thể hiểu là cái cơ hội đó nó khó khăn như thế nào. And now on the surface of the ocean, there's a yoke. What is a yoke? Yoke is a tool that is used to connect the oxen to the cart. So in the Buddha's time, you would usually travel in a cart that is harnessed to an ox. Okay, ox is a castrated bull. And this cart is harnessed, that means connected, to the ox by a wooden harness, by a wooden, let's say, wow, all difficult English words come into my mind. That's so awesome. Kind of like gear, which looks a little bit like a necklace, but it's a very heavy necklace, and it's not made for beauty. It's made for slavery. So this ox is basically stuck in this circular hole inside a piece of wood. And this piece of wood is attached to the neck of the ox.
And it is also attached to the cart, so that when the ox moves, the cart continues to move with the ox. And so this circular piece of wood, that is what is called yoke. Interestingly, the English word yoke is similar to the Pali word yoga, and yoga means connection. That's all what it means. No, nothing else. Every other meaning is added to the original meaning. So original meaning of yoga means connection, exactly as you understand it. That means a state of having two things um, in a relationship. So connection. So that's what means yoga. And here yoke is the same thing. So yoke is a tool, an instrument to connect uh, an ox to a cart. And the Buddha says that a yoke like that, a piece of wood which has a hole, a large hole inside, or we could say a wood formed in a circular shape, that's more exact, is somehow placed on the surface of the ocean. How could it get on the ocean? Well, I do not see any problem with that. If it's an old yoke, and these are people from ancient India, they will just throw it away into the ocean if they live close to the ocean, because in those times they didn't have trash bins or things like that. That's how you could get a yoke into the ocean. And now this yoke is floating on the surface of the ocean, and there's wind. That's what the Buddha says. In this metaphor, be careful, we are not saying that this exists or that this happened, but in this metaphor, the wind blows from the north, from south, east, and the west. In other words, the yoke is not static, it continues to move from here to there. The Buddha does not mention anything about the tortoise's desires. We don't know whether the tortoise actually wants to stick its neck through the yoke. We don't know that. Okay? Maybe it does, maybe it doesn't. The point is that it has one eye, so why would it have to have one eye if it doesn't want to stick its neck through the yoke? So we can even be so kind to say that maybe the tortoise actually wants to. Okay, that will, of course, significantly increase the statistics. If the yoke doesn't care, then the probability that the tortoise will stick its neck through the yoke is much, much lower. All right. But how big is an ocean? Okay, how big is an ocean? Is it at least as big as your little pond in your village? It's probably bigger. But think about that. If you have a pond in a village, which is, for example, 20 meters in diameter, okay, 20 meters. We're using the Vietnamese measures because we use them in Czech Republic as well. So suppose that we have 20 meters diameter of a pond, and you have a turtle. Okay, no more ocean. It's in your village. You have a turtle sitting at the bottom of your pond. And now this turtle comes up to the surface once every year. What is the probability that the turtle in your village pond will stick its neck through the yolk on the surface of your 10 meters diameter pond? The probability is almost zero. Okay, you would have to wait thousands and thousands of years until that incredible thing happens. Because why would the turtle need to stick its neck through the yolk? And what if the yolk is 1 meter away from the place where the turtle gets up, gets to the surface? Then it just fails. You have to wait one more year for the next try. So even
if the yolk is on a 10 meters diameter pond, and you have that one-eyed turtle at the bottom of your pond, and it comes up only once a year, the statistic ends up a little bit difficult. Okay? It is very improbable that you will ever come and see the turtle with its neck in the yolk. That would be just so funny, wouldn't that, by the way? And now here the Buddha talks about the ocean. The ocean has thousands of kilometers, not meters, no more. Kilometers. Thousands of kilometers in diameter. Okay? And here the tortoise comes up once every 100 years, not every 1 year. So the statistics gets us into an incredibly ridiculous measurement. We will get a measurement which shows us that, no way. Okay, there's no way how the tortoise will stick its neck through the yolk. It's more probable that I, Jansen, will become the king of UK, of Britain tomorrow than that someone will be born as that someone who's in the worlds of suffering will be born in as a human. Okay, the probability is just zero. And still, sometimes does happen that beings get born as humans. So that is to help you better understand how the Buddha illustrated the impossibility of being born as a human after you have fallen into the world of suffering. We cannot hear Dental. I think something is happening, but I cannot hear you at all. Chúng ta Oh, sẽ phân tích sâu hơn về ví dụ con rùa mù. Thì con rùa mù đó thì con nghĩ là mọi người cũng đã nghe nhiều rồi, nhưng mà chúng ta sẽ cùng nhau phân tích lại và phân tích kỹ hơn về việc là nó khó khăn như thế nào để con rùa đó có thể đi vào một cách đó. Thì trong Tương Ưng Kinh thì chúng ta có Đức Phật dạy rằng là này các tỳ kheo, giả sử có một con rùa mù và cứ 100 năm nó mới nổi lên trên mặt nước một lần, và có một cái ách bằng gỗ có một lỗ hổng. Thì ở đây chúng ta thấy là có một cái ách bằng gỗ, tức là có một cái thanh gỗ, nó có cái ách nó giống như là cái mà mọi người có tưởng tượng là cái mà để kéo con bò ấy, nó được gọi là cái ách. Thì cái ách ở đây thì tiếng Pali thì nó cũng tương đương với cái từ yoga. Yoga thì ừm, à, yoga thì có nghĩa là cái sự liên kết và kết nối, nhưng mà mọi người có thể nhớ được là yoga trong à, trong Phật giáo thì nó còn có nó cũng có nghĩa là cũng được dịch là ách, là cái sự mang vác, là sự ràng buộc. Từ tiếng Anh nó chính là từ yoke, từ yoke thì cũng bằng từ yoga, tức là những cái ràng buộc mà trói buộc chúng sinh vào vòng luân hồi. Nó gần nghĩa với cả lậu hoặc còn là bộc lưu á. Thì ở đây con ở đó thì chúng ta có một cái khúc gỗ đó có một cái ách. Có một cái ách bằng gỗ, chúng ta có một cái ách bằng gỗ, và ở cái ách bằng gỗ đó thì nó có một cái lỗ hổng, tuy nhiên thì cái ách này nó lại nằm trên mặt biển và bị sóng gió đẩy dạt trên mặt biển thì nó có gió. Chúng ta Đức Phật không nói rằng là cơn gió này sẽ từ đâu, mà cơn gió nó có thể là từ phía Bắc, từ phía Nam. Nói chung là cơn gió thì sẽ không bao giờ nó đứng yên cả, nó sẽ đến từ nhiều nơi, nó đến từ nhiều hướng, và vì vậy mà cái ách này nó cũng sẽ trôi nổi ở rất nhiều nơi trên cái mặt biển đó. Ừm, và con rùa này là con rùa mù, tức là con rùa này nó chỉ có một mắt thôi, và nó chỉ có một mắt thôi, nó không thể nhìn với một cách rõ ràng được. Thì
thì cái xác suất mà để có thể con rùa đó và cái ách đó nó rất là khó. Thì nó sẽ phụ thuộc vào ý chí của con rùa nữa. Nếu mà con rùa thực sự mong muốn là có thể ngoi lên bờ được, vào cái ách đó được, thì có thể là con rùa đó nó có thể dễ dàng để có thể vào được cái ách đó hơn với một mắt của mình. Tuy nhiên thì nếu mà con rùa đó nó không có một cái ý định rằng là nó sẽ cần phải lên bờ, nó sẽ cần vào cái ách đó, cái lỗ của cái ách đó, thì để có thể ở lâu trên bờ một chút, thì sẽ cái xác suất mà nó có thể lên được cái lỗ hổng ở trong cái ách đó lại càng thấp, lại càng rất thấp. Nên là đó là về xác suất, về ý chí con rùa. Thứ hai là về việc là cái độ rộng của cái độ rộng của biển. Thì chúng ta sẽ tưởng tượng về cái kích thước của cái biển, kích thước của biển. Kích thước của biển thì liệu nó có giống, chúng ta có thể thu nhỏ lại một chút để có thể dễ tưởng tượng giống như là một cái ao ở trong làng chúng ta chẳng hạn. Ví dụ như là bây giờ chúng ta lấy ví dụ một cái ao nó có đường kính khoảng tầm à, nó có đường kính khoảng tầm 20 mét đi, thì nó sẽ một cái ao 20 mét, và ở đáy ao thì nó có một con rùa bị mù một mắt. Thì cứ mỗi 100 năm thì con rùa đấy mới ngoi lên trên mặt nước một lần. Và trên mặt nước nó có một cái khúc gỗ, mà nó có một cái lỗ hổng ở giữa khúc gỗ đó, nó ở trên cái khúc gỗ đó, nó sẽ khoảng tầm ờ, nó sẽ nhỏ thôi, khoảng tầm 1 mét chẳng hạn. Thì cứ 100 năm nó sẽ ngoi lên trên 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 mặt biển để vào đúng cái lỗ đó. Thì chúng ta thấy là cái khả năng mà nó có thể chui đúng vào trong cái khúc đó là rất là khó, trên một cái hồ nó chỉ khoảng tầm 20 mét như vậy. 20 mét về chiều dài, tức là khoảng tầm 10 mét về đường kính đi, thì nó cũng đã quá khó rồi. Con rùa đó chỉ cần lệch đi cái lỗ đó khoảng tầm 1 mét thôi là nó đã mất đi cái cơ hội mà nó có thể vào được cái lỗ đó rồi. Thì mất đi cơ hội đó, nó sẽ phải đợi thêm 100 năm nữa thì mới có thể ngoi lên được một lần nữa, xong rồi lại thất bại thì nó lại đợi một cơ hội nữa, tức là rất rất là nhiều lần. Thì cái phần trăm mà nó có thể lên được cái khúc lỗ đó là rất là thấp. Thì ở đây chúng ta thấy là biển, thì chúng ta phải hiểu cái độ lớn của biển nó sẽ lớn hơn rất nhiều so với độ lớn của hồ. Ở biển ở đây nó không phải là vài mét mà nó phải là hàng nghìn km, nó phải là hàng nghìn km. Thì chúng ta có thể thấy là cái ách bằng gỗ đó ở trôi dạt trên một nơi nó hàng nghìn km đó, thì cái xác suất mà con rùa mù đó mỗi 100 năm nổi lên một lần để có thể vào đúng được cái lỗ ở trong cái ách bằng gỗ đó, thì dường như là một khả năng rất là khó, một cái khả năng mà chúng ta có thể coi là không thể. Nên là chúng ta thấy là cái cơ hội mà chúng ta có thể được làm người nó khó đến mức nào. So now with this statistic, let's add to it the problem of having the Buddha's teachings available. All right? Because we don't want to just become human. Although that's extremely lucky and beautiful. That's like getting those $10 billion. Much more than that, if you know how to make use of your human life. But we also want to be additionally lucky to have this luck of becoming a human at the time when the Buddha's teachings is available. All right, so that's the second thing. We have 3 levels. Okay, so we have 1, becoming a human. 2nd, matching it with the time when the Buddha's teachings is available. Okay, because if you're an animal when the Buddha's teachings is available, that's not it. If you're a human and the Buddha's teachings is not available, that's not it. Okay, we want to have them matched. Becoming a human at the time when the Buddha's teachings is available. So that's the 2nd level. And the 3rd level is to actually understand Dhamma in that life. Okay, so that's a 3rd level. So for now, we talked only about the 1st level. Okay, if you are already understanding the impossibility of becoming a human, adding to that the 2nd or 3rd level will hopefully blow your mind and maybe change your life.
with the second level, understanding the rarity of the Buddha's teachings. The Buddha says that the rarity of the Buddha's teachings is even more rare than becoming a human. Okay? Why is it so rare? That is because the Buddha's teachings is dependent on one single person who becomes the Buddha in the world. If you do not get the person, the human being who becomes a Buddha in the world, well, then you do not have that person to teach the Dhamma to other beings, and therefore you don't have a Dhamma. Then sorry, the world is without Dhamma. And there are many world periods where there is no Dhamma at all. Okay? So these are very, very long periods. Okay? Those are billions, trillions of years. Trillions of years is more accurate. Trillions of years for a world period where there is no Dhamma at all. And if there are many world periods like that, then it's pretty easy to understand. Aha, so Dhamma period is pretty hard to get. And Dhamma period does not appear throughout the world period. Okay, it doesn't appear from the beginning of the trillions of years until the end, not at all. Dhamma appears with the appearance of the human being who becomes a Buddha, and it disappears oftentimes after that Buddha passes away. So it's there for just those 100 years or 1,000 years. Depends on what is the lifespan of the Buddha. Different Buddhas have different lifespan. So then the Dhamma period is almost as long as a lightning flash. Super short. So to match, so then the third level where the human being, sorry, this is the second level where you become a human, and you become a human at the time when the Buddha's teachings is available. Okay. But it's even rarer to actually become a human and realize Dhamma. Think about it. Today, Dhamma is available. We have 7 billions of people in the world. How many people are actually following the Dhamma? There you get the statistic right away. Okay, out of 7 billions of people, we get, I think, about 500 million. Let me see. We will get 320 to 500 million Buddhists in the world. And how many of these 500 million people out of the 7 billion are actually Buddhists, are actually realizing Dhamma? Okay, these are 500 millions of people who met with Buddhism and who do something about Buddhism. Maybe come to a monastery, bow down to a monk, and then buy. Okay, that's all in those 500 million Buddhists. You will not have all of the 500 million who actually meditate, let alone who realize impermanence, unsatisfactoriness, not so. Those 500 million, I would say it's not more than about 100,000, maybe 500,000 people who actually practice and realize impermanence, unsatisfactoriness, not self. Most of these 500 million people are just Buddhists because they were born into a Buddhist family. That's all, and they don't know anything else. Okay? Most of these 500 million people will be just people who just happen to be called Buddhists, but themselves, they don't really care. They have other problems. Okay, they care about their kids, their family, getting a job. They're poor, they don't have money, so that's the problem. Most of these people will be just called Buddhists because that's what they have to be called. But what they do is they kill, steal, commit adultery, tell lies, drink alcohol, take drugs. Okay?
So it doesn't mean that if Google says that there are 500 million Buddhists, that these are the third level. Nope, these are the second level. All right, to achieve the third level, the really lucky level, that is when you truly dedicate yourself to meditating, to following the precepts, to generosity, all three. So that is extremely, extremely rare. And that's the topic for today. That's what I wanted to share with you, that it's not only about being born as a human, which is extremely, extremely rare, but to be born in the world at a time, to be born as a human at a time when the Buddha's teachings is available, is much, much rarer. And to actually decide as a human at the time of Dhamma, to practice Dhamma, to follow the Buddha's teachings, to meditate, that is unspeakably impossible. And here we are. All the people here in this meeting are people who not only were born as humans, who were born as humans in the time when the Dhamma is available, but you all also practice Dhamma by listening to the Buddhist teachings, by meditating, by following the precepts, by engaging in generosity. So you are now enjoying the luck that is absolutely incredibly impossible. And I would like to encourage you, therefore, to make use of this luck, to remember, aha, I am so lucky. What would you do if you won $10 billion in lottery? How would you think now about that winning? What would you think? Oh, what would I be doing with 10 billions of dollars? How would I be using them? How would that be awesome? What could I do? And now you have something that's even more precious than those $10 billion, incomparably more precious. So what are you now doing with this incredible victory? Dạ vâng. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng là để trở thành một con người là rất là khó, để trở thành một con người. Và chúng ta có thể và điều khó thứ hai đó chính là chúng ta được sinh làm con người ở trong thời mà còn giáo pháp của Đức Phật. Ừm, chúng ta có thể tưởng tượng rằng là nếu mà chúng ta sanh làm súc sinh trong thời mà có giáo pháp Đức Phật thì như vậy cũng không được, vì chúng ta không có cơ hội để học tập giáo pháp Đức Phật. Hay là chúng ta sinh làm người nhưng mà chúng ta lại sinh vào thời mà không có giáo pháp Đức Phật thì như vậy cũng ờ, rất là bất hạnh cho chúng ta. Nên là việc mà chúng ta may mắn, chúng ta cực kỳ may mắn, giống như việc mà chúng ta có thể có được xổ số mà chúng ta lấy được 10 tỷ đô vậy, thì chúng ta cực kỳ may mắn để chúng ta trở thành người rồi. Và chúng ta có thể may mắn hơn nữa khi mà chúng ta có thể được sinh ra làm người trong thời mà còn giáo pháp của Đức Phật. Mọi người có thể hiểu rằng là việc trở thành làm một con người đã khó rồi, nhưng mà việc mà giáo pháp Đức Phật mà còn tồn tại thì lại còn khó nữa. Tại sao nó khó đến vậy? Tại vì nó sẽ phụ thuộc vào ước nguyện của một người, ước nguyện của một vị Bồ Tát. Nếu mà có một vị Bồ Tát mà ước nguyện trở thành ước nguyện trở thành một Đức Phật ở trong một kiếp trái đất nào đó, thì ở kiếp trái đất đó mới có thể có Đức Phật, và từ đó thì giáo pháp Đức Phật mới còn tồn tại. Và cũng tùy theo tuổi thọ của từng Đức Phật, tại vì ở trong mỗi kiếp thì mỗi Đức Phật sẽ có một tuổi thọ khác nhau, thì tùy theo tuổi thọ của Đức Phật mà giáo pháp có thể trường tồn được trong khoảng thời gian bao lâu. Sẽ tùy thuộc vào từng Đức Phật, tùy thuộc vào từng thời kỳ của Đức Phật, tùy thuộc vào tuổi thọ trung bình. Nên là ừm, nên là cái việc mà thời gian mà giáo pháp còn hiện tiền là nó còn rất là quý giá. Nên là thực ra là có rất rất nhiều kiếp trái đất đã không có một Đức Phật nào sanh ra trong kiếp trái đất đó, và toàn bộ kiếp trái đất đó nó kéo dài rất là nhiều kiếp, nó kéo dài theo cả nghìn tỷ năm. Tức là
hàng nghìn tỷ năm mà không hề có một Đức Phật nào ra đời. Nên là hàng nghìn tỷ năm đó là không có giáo pháp của Đức Phật, là mọi người sống trong u tối, trong vô minh luôn. Nên là việc mà còn sự hiện tiền của giáo pháp của Đức Phật là một điều rất là may mắn. Nên là chúng ta có bước thứ nhất, may mắn thứ nhất chúng ta đã có rồi, đó là chúng ta có được sinh ra làm người. Và may mắn thứ hai rằng cực kỳ còn khó hơn nữa mà chúng ta đã có rồi, đó chính là việc chúng ta được sinh ra làm người ở thời kỳ mà giáo pháp Đức Phật còn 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 duy trì, còn hiện tiền. Và cái bước thứ ba, cái bước may mắn thứ ba nữa, đó chính là chúng ta có khả năng thể hiểu Đức Phật, chúng ta có khả năng để thực hành pháp, chúng ta có khả năng và thấu triệt, thấu pháp, thấy pháp. Thì đó là cái bước mà thứ ba. Thì chúng ta có thể tưởng tượng, chúng ta sẽ liên quan đến một chút về sự thống kê một chút, thì chúng ta thấy là trên thế giới này chúng ta có 7 tỷ người. Giả sử chúng ta có 7 tỷ người thì cái số lượng Phật tử hiện tại trên toàn thế giới nó sẽ chiếm chỉ khoảng tầm 320 đến 500 triệu người mà thôi. Thì con số này rất là nhỏ so với 7 tỷ. Thì nhưng mà đó chỉ là các Phật tử thôi, còn những Phật tử chân chánh, những Phật tử mà đi theo đúng những lời dạy của Đức Phật, những người mà thực hành pháp và thấy pháp thì lại còn ít nữa. Chắc là nó sẽ chỉ cứ rơi vào khoảng tầm 500.000 mà thôi. Như vậy chúng ta thấy là 500.000 chia cho 7 tỷ người thực sự nó là một con số rất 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 rất, rất nhỏ, nhỏ hơn 0,1%. Thì chúng ta thấy là cái việc mà chúng ta có thể thấy pháp và thực hành pháp là một điều rất là khó khăn. Có những người mà họ làm Phật tử đơn giản thì không phải là họ ước muốn trở thành Phật tử, họ hiểu giáo pháp mà họ trở thành Phật tử, mà đơn giản chỉ là họ là người sinh ra trong một gia đình Phật tử và truyền thống lâu đời dạy họ như vậy, và họ không biết cái gì khác, họ không biết các tôn giáo khác, họ không biết những cái gì khác, nên là họ đã được thấm nhuần cái việc làm Phật tử ngay từ đầu, ngay từ lúc chào đời. Hay là những người mà họ được gọi là Phật tử nhưng mà họ không thực hành theo những gì mà Đức Phật dạy, họ vẫn phá giới, họ vẫn trộm cắp, họ vẫn sát sinh, họ vẫn làm những điều mà không nên làm. Thì ngay cả trong cái số lượng những Phật tử khoảng tầm 500 triệu Phật tử đó thì liệu có mấy ai là những Phật tử chân chánh? Thì nên là chúng ta thấy là chúng ta được sinh ra làm người, chúng ta được gặp giáo pháp Đức Phật, gặp giáo pháp chân chánh, gặp được chánh pháp, và chúng ta có thực sự có thể hiểu pháp. Thì đó là ba bước, ba giai đoạn mà thấy cái sự may mắn, mà càng khó khăn càng may mắn của chúng ta khi chúng ta có thể ờ, ờ, khi mà chúng ta hiện diện ở đây. Thì tất cả những người ở đây, tất cả những người trong Zoom này như chúng ta ở đây, chúng ta có cơ hội làm người, chúng ta có cơ hội được gặp chánh pháp, và bây giờ chúng ta thực hành pháp. Thì cái việc mà để chúng ta có thể thấu hiểu pháp, chúng ta hãy thực hành pháp, chúng ta hãy bố thí, chúng ta hãy trì giới, chúng ta hãy hành thiền. Tất cả ba điều đó chúng ta đều phải tu tập, tu và tu dưỡng, chúng ta phải trau dồi, chúng ta phải phát triển để chúng càng ngày càng được tăng trưởng. Nên là với những cái chia sẻ ngày hôm nay của thầy thì thầy cũng mong muốn chúng ta biết được cái sự quý giá của chúng ta, sự hiện diện của chúng ta bây giờ. Chúng ta biết rằng chúng ta ở đây là có là cực kỳ may mắn hơn rất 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 là nhiều người ngoài kia rồi. Chúng ta có thể làm người, chúng ta có biết đến chánh pháp, và chúng ta có cơ hội thực hành chánh pháp, và chúng ta có cơ hội để thấu hiểu được chánh pháp. Thì chúng ta hãy tận dụng những cơ hội đó, hãy bố thí, hãy hành thiền, hãy trì giới. Chúng ta hãy làm những điều đó một cách miên mật, một cách tinh tấn, một cách tích cực, để từ đó chúng ta không làm lãng phí cái kiếp người này. Hãy tưởng tượng rằng là giống như việc là chúng ta đã trúng xổ số 10.000 tỷ rồi. Bây giờ chúng ta sẽ làm sao để 10.000 tỷ đó một cách lợi lạc nhất, một cách có ý nghĩa nhất đối với mình. Thì cũng như vậy, chúng ta hãy cố gắng trì giới, chúng ta hãy cố gắng bố thí, chúng ta hãy cố gắng hành thiền, chúng ta hãy cố gắng để khiến cho cái kiếp sống này của chúng ta không bị lãng phí, lãng phí hoài mà lãng phí hoài mà thời gian trôi qua mà chúng ta lại khiến cho tất cả mọi thứ đều trở nên lãng phí. So we still have 1 minute. Well, if you have any question, we still have some time, so I'm ready to answer. Dạ vâng, mọi người có câu hỏi gì không ạ? Hoặc là có muốn chia sẻ gì không?
Nếu không thì chắc chúng ta sẽ kết thúc vào tại đây. Chúng ta gặp nhau vào tháng tiếp theo. Con kính chúc mọi người sẽ luôn luôn tinh tấn, tu tập và kiên trì thực hành theo đúng giáo pháp để không lãng phí cái kiếp người này. So we don't have any questions, so we can conclude the meeting now. Okay. Xà thú. Biết ơn thầy, Thank you biết everybody ơn for thảo. coming here. Yes. Thank you everybody for coming here to this meeting. It was a pleasure to meet you. I'll be coming to Vietnam after about 2 weeks from now. So I'll definitely be available, especially in Ho Chi Minh area. And maybe we will meet there. Otherwise, I hope to meet you at our next Dhamma talk. May you be happy, may you be healthy, and may you be successful in everything you do. Ừ. Dạ vâng, thầy sẽ có một chuyến về Việt Nam trong khoảng tầm 2 tuần nữa. Nên là mọi người có thể gặp thầy trực tiếp tại Hồ Chí Minh và trong khoảng 2 tuần nữa. Hoặc không thì chúng ta sẽ gặp nhau hy vọng chúng ta sẽ còn gặp nhau lại trong buổi phát đoàn tuần sau. Cảm ơn mọi người hôm nay đã đến và tham dự buổi phát đoàn ngày hôm nay. Con xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người ngon ạ. 2 tuần nữa Vâng cô, thầy về Hồ Chí Minh trước. thầy về nhà chị Tô Ri ạ, nên là chắc ở Hồ Chí Minh cô ạ. Ở quận mấy không biết. Con cũng không biết. Để con hỏi xong con trả lời. Cho cô có gì thì Thảo cung cấp cho cô cái địa chỉ để cô còn biết đường.